Làm sao em biết tâm tư lòng anh? Làm sao em tin những gì anh nghĩ? Chỉ cần lặng im nhìn em cười vui mỗi ngày là lòng của anh bình yên hạnh phúc lắm rồi. Không chẳng mong thêm điều gì, chẳng nước đau thêm điều gì. Anh chỉ mong cứ như thế này thôi. Dù rằng mai sau người yêu của em sẽ là một người khác thì trong lòng anh vẫn vậy. Em sẽ giống như người bạn, sẽ vẫn quan tâm thật nhiều. Để em biết em luôn được yêu thương. Chỉ cần lắng nghe.